Chào mọi người, đây là máy một kim 7200. Đây, model 7200 Brother, nhãn hiệu Brother. Đây là bảng điện tử điều khiển máy một kim, tắt máy đi này, bật lên này. Đó. Đây là lại mũ đầu vào này, tắt đi, lại mũ đầu vào của đường may này, lại mũ đầu ra này. Đây là tắt cắt chỉ này, cắt chỉ này. Đó. Đây là chỉnh chậm đi này, là phần bên ngoài này. Đó, chỉnh nhanh này. Đây là mũi đầu vào, ta tắt đi này. Ta sẽ tắt đầu ra này. Đây có biểu tượng khóa, đây ta sẽ dí vào mở khóa này. Đấy, ta sẽ dí vào nút phanh, dí vào đây, dí xuống 99. Là khóa tốc độ bên trong này, cao nhất là 4000. Đấy, khi ta bấm xuống 3006, xong ta bấm enter. Đấy, khi ta mở đây, ở đây sẽ không thể lên được quá 3006. Đấy, ta lại thoát ra, ví nút thoát này, thì xuống 94 là tốc độ lại mũi đầu vào cao nhất, ở đây sẽ là 3000. Và ta sẽ bấm enter. Và bên ngoài chỉnh mắc nhanh chậm sẽ chỉnh được lên 3000. Đấy. Khi ta thoát ra, ta bấm xuống đây, khóa lại 1008, thì ở đây thì bấm enter, không khóa được. Khóa lại thì bên ngoài không tăng được lên này. Bấm nút phanh này. 96 là mũ đầu ra. 96. N0 này là 5. Khi ta bấm chuẩn là 0 ở enter thì kim sẽ dừng ở vị trí vạch, thì ở đây chạy và cắt chỉ, dừng ở đây, bấm đây để mà bấm tăng lên, bấm enter, kim sẽ dừng chạy tiến lên, và kim sẽ dừng cao ở vị trí cao hơn, thấp xuống. Người ta chỉnh về mức âm, trụ kim, đồng thời trụ kim sẽ cao lên. Để chỉnh trụ kim cao thấp, kim cao thấp ta sẽ chỉnh đấy. Chuẩn nhất là mức 0. Thì bấm enter. Đấy. Còn khi bấm linh tinh ta sẽ tắt máy đi, đồng thời tay giữ nút reset, một tay reset, một tay bật máy như thế này. Màn hình hiển thị lên như thế này, và ta sẽ bấm enter. Tất cả những gì bấm sẽ khôi phục về cài đặt gốc. Tất cả nút đấy A, B, tất cả đều không. Đây là một cái đấy là điện tử của máy 7200 một kim này. Đây là máy một kim 7300 của hãng Brother. Tắt màn hình lên này, có màn hình cảm ứng, bật màn hình lên. Đấy, nổi lên 7300 ra. Đây là lại những đầu
vào. Đây là lại mũ đầu ra. Đây là chương trình B2, B1. Đây là G. Đây là mũ này đầu vào. Tối chứ. Đây là tốc độ. Khi ta bấm vào biểu tượng khóa màn hình thì là khóa lại, mở khóa nên ta bấm vào màn hình mở khóa. Đây, chỉnh tốc độ ta thì giữ vào tốc độ, bấm xuống Quay mẹo của em. xuống này, Từ từ. lên này. Còn đây là giày thưa này, bấm vào đây này, trở lại này. D2 này. Đây là chỉnh răng cưa cao bằng nhau là cao thấp này. Đây là khóa mũi đầu ra này, mở. Đây là cắt chỉ chạy tự động. Đây là đánh chỉ này. Đây bộ phận đánh chỉ đây. Bộ phận đánh chỉ đây. Đấy. Đấy. Chúng ta tắt máy đi này. Bật máy lên này. Giữ tay vào đây. Và ta giữ tay vào nút cài đặt, bật máy lên này. Đấy, ta sẽ chuyển được phiên bản phần mềm này, cài đặt bộ nhớ này. Khi vào cài đặt bộ nhớ là ở phần 850 là số 9 là sẽ là tiếng Việt. Số 1 là ta sẽ chuyển về số 1 là màn hình sẽ là tiếng Anh. Bấm OK này. Trở lại là màn hình sẽ là tất cả tiếng Anh này. Máy này có chuyển sang tiếng Việt. Cái này một đó bị tận 3-4 cái này em biết rồi. Máy 7300 này rất hiện đại, người ta có thể chuyển được sang tiếng Việt này. Để cài đặt để điều chỉnh cho nó dễ này. Đây. Vào phần đây này. Đây 850 sẽ là chuyển tiếng này. Ta sẽ bấm lên số 9 là chuyển sang tiếng Việt. Và khi ta chuyển sang tiếng Việt rồi thì số 9 thì ta OK, tất cả sẽ sang tiếng Việt. Sang tiếng Việt rồi ta sẽ điều khiển rất là dễ này. Đấy, 851 này. Đó, các bạn nhìn rõ không? Là hoạt động nâng hạ chân vịt, đạp may giường ngồi. Là bộ nhớ 0010055. Đấy. 852 là chân vịt hạ xuống khi ấn bàn đạp về trước một bước. Đấy. Còn phần 950 là chức năng lựa chọn vào 1. 951 là chức năng chọn lựa đầu vào 2. Khi bàn đạp trở về vị trí sau khi cắt chỉ chân vịt sẽ nâng lên. Bộ nâng chân vịt tự động nó sẽ mở. 03 khi bàn đạp trở về vị trí. Đây là máy 7300 có tiếng Việt. Màn hình cảm ứng. 10. Ở đây chỉ có mấy cái lưu ý là 150 này. 150 khi bàn đạp vị trí nghỉ, máy dừng ngay lập tức. Kim sẽ cao lên hơn ngon này. 150 hoàn tăng chân lực kim, tăng lực đâm của kim. Khi ta điều chỉnh cao lên thì kim đẩy sẽ mạnh hơn. Bạn nhìn 152 kim dừng tại vị trí cao nhất khi cắt chỉ, đó là 152 này. Các bạn để ý này, khi kim ta sẽ bật on và OK. Thì khi kim cắt chỉ rồi ta trở lại này. Khi cắt chỉ thì kim sẽ nâng cao lên trên thế này, kim sẽ cao lên thêm. Đấy. Đây ta trở lại là phần mềm bộ nhớ này, cài đặt bộ nhớ này. 152 là vị trí cao nhất này. Đấy. Ta bấm tắt đi là kim bình thường không cao lên này. 153 là khoảng thời gian sau khi cắt chỉ để lúc motor chạy ngược, motor quay ngược. Từ vị trí dừng kim cao nhất có thể hiệu chỉnh. 155 các chế độ hoạt động.
của gạt chỉ. Bạn nhìn đây là máy 170 này. Chế độ khóa bằng lực của motor chỉ khi dừng may.